Sorry, who will monitor? Quân. I am. Yeah, well, okay. How many people in your group? In the neurosurgery in the Central Hospital? How many people? I don't know, but there are three groups. 3 groups today? Yes. Wow. Amazing. Okay, thank you very much for your prepare some in the TBI. So TBI trauma brain injury, and today you discuss about subdural hematomas. And welcome to the presentation, and maybe later I will show for you the head CT scan, and the guide for you is the approach to the patients in emergency, and you can see something about the CT scan. Okay, let's start with the subdural hematoma from your presentation. And Nhân, you're welcome. Today I will represent a subdural hematoma. An 81-year-old man found unconscious after a severe accident 2 months ago was managed conservatively for SDH as the clinical condition was stable at some other facility. This was his second follow-up after the first one on the 8th of January. Sorry. You can check if the set screen because I see John moving. Yeah. Is it okay? Not yet. Is it okay now? Maybe I see the first line. First, I don't know is it moving. What happened? I don't know. Can you say now? Okay, yes. Of course. You can continue. Please. An 81-year-old man found unconscious after a severe accident 2 months ago was managed conservatively for SDH as the clinical condition was stable at some other facility. This was his second follow-up after the first one on the 8th of January 2021. About his past history, he had hypertension for 3 years, treatment with amlodipine 5 mg. He had no history of paraffin or aspirin intake, and no history of allergy. About the
neurological examination, his vital sign, blood pressure is 130/80, pulse 84, respiratory rate 20, and body temperature is 36.5. His Glasgow Coma scale was 15. He was in normal mental status and no subcutaneous hematoma. He had no head pain, no dizziness, no vomiting, normal pupillary light response, no weakness and sensory loss at both extremities. He had focal neurological deficits. Is a right central facial palsy, and other his routine laboratory tests were normal. There is a hit normal contrast CT. As you can see, there was a crescent-shaped lesion on the frontal and parietal region, and this lesion is inhomogeneous. That in the frontal subdural collection become hypodense, and the other part is hyperdense, and this lesion was causing sulcal effacement but no causing midline shape, and also in some of these sections the crescent shape might change to biconvex one, and that is two main characteristics of that are compatible with chronic subdural hematoma. Here you can see in this NCCT2. So we have the conclusion is a chronic hemispheric subdural hematomas on frontal and parietal region. Assessment in this patient, you can see that he had an accident 2 months ago and was managed effectively with subdural hematoma. This was his second follow-up. At this time, he presented with normal condition but right central facial palsy. So, in my opinion, there were 3 reasons based on this patient. The first one is maybe a new onset middle cerebral artery ischemic stroke. The second one is new onset intracerebral hemorrhage. Maybe because the chronic subdural hematoma that occur on him already. And we can see at the laboratory test he has a normal coagulation test and he had no bleeding risk. The NCT test shows that his lesions wasn't remission and is progressed to chronic subdural hematoma on frontal and parietal region. So I think the reason why he have that clinical condition is because of it chronic subdural hematoma. And management in this patient is depend on advanced trauma life support. 2018 we can see this patient is have a Glasgow score is 15. It's a mild traumatic brain injury. At first, patient have a conservative treatment and have two follow-up, and both CT scans still abnormal. And this time he had focal neurological deficits. So I think neurosurgery evaluation should be obtained. Here, the management overview of the traumatic brain injury. There is
Scandinavian guideline for initial management of head injury. In this patient, we have a classical score 15, but he have a focal neurological deficit. So at first we can do a CT, but his CT is abnormal. So we consider a consultation with neurosurgeon. Yeah, thank you. That is for the presentation. Thank you. Thank you for your presentation. And do you have questions for your team? Okay. Do you have questions? Not you. Another friends. So thank you for your presentation, and I see some of the mistakes in your slide. So the first, I am very happy you can show for me the 1K about the subdural hemorrhage, and I show maybe later tonight, or not, yes, last night, so you can prepare. That's good. And fluency to speaking and talking about the case report. And maybe short, you perform it solve the subject, object, process, and plan for the patient. It maybe you apply to when you go to the clinic examination, and maybe show many case. It's very short time. Or 1K you want to talking, and I think it for your medical student, maybe a study is short and short presentation. That's good. So in the final year or 6th year medical student, and in the clinic, you can show the short term and important informations when you go to a clinic hospital. So I come back in the case report. So it's my case. I have two things. The first, you must have examination for the patient, either elderly patient, and you must check the glaucoma score and the continuous. So maybe it's normal, but you can see some wrong in the focal deficit. So what happened to the patient? And the second thing, you can see the CT scan is the pole is the subdural hemorrhage and epidural hemorrhage. Ở đây có nghĩa là các bạn cần phải chú ý này, đây là một bệnh nhân lớn tuổi ha, và các bạn cần phải khám rất là kỹ về triệu chứng lâm sàng, đặc biệt là thang điểm glaucoma score và triệu chứng chi giác của bệnh nhân. Chưa? Bởi vì hiện tại mình chỉ đưa cho các bạn một case study dạng giấy thôi, thành ra là mình muốn nhắc lại để khi mà các bạn đi lâm sàng nếu gặp thì chú ý vào cái điểm này. Bởi vì bệnh nhân bên cạnh cái vấn đề là bệnh nhân bị một cái chấn thương sọ não, không biết là nguyên nhân là do gì, nên cần phải khám rõ để mà biết. Bởi vì mỗi cái nguyên nhân mình sẽ xử lý khác nhau. Vấn đề thứ hai ở đây nữa đó là trên CT scan thì không phải có một hình ảnh đâu, mà là hai hình ảnh. Hình ảnh máu tụ ngoài màng cứng và máu tụ dưới màng cứng. Chưa? Ở đây các bạn chỉ phân tích cái máu tụ dưới màng cứng thôi, thành ra các bạn đã bỏ sót cái vấn đề máu tụ ngoài màng cứng. Vì trên hình ảnh mình đã thấy các bạn tách rời ra trên hình ảnh sagittal
rất là đẹp, hai mặt lồi biconverse low, mà các bạn lại chụp đó là máu tụ dưới mặt cứng. Thì có nghĩa là ở đây sẽ có một số cái mà mình cần phải bổ sung kiến thức thêm cho các bạn về đọc CT scan, chưa không có vấn đề gì phải lo lắng hết ha. In the plan, I want to find some information about the American Neurosurgery Association. So apply for the across the patient and the mild and moderate and severe TBI. So in here, maybe in the guideline, because I don't know exactly the sign from where. So maybe you must sign the result for me. So this slide is not clearly. So if you want to explain for my case or your case, you must wear the patient in this slide, okay? Because you talking a lot of information, but I don't know exactly what do you want, okay? And if you want to explain for the patient, and you must check for the patient in this slide. So maybe the patient in the mild and high risk glaucoma score 14 and 15 point, and the patient what, okay. And come back to this slide, I want to share for some information about the risk CT scan for many people here. Ok, rồi cảm ơn các bạn ha. Trừ hiện tại thì với cái cây này thì các bạn cần lưu ý cho mình một số vấn đề sau. Vấn đề thứ nhất đó là về lâm sàng, và vấn đề thứ hai đó là về cận lâm sàng. Vấn đề lâm sàng thì hiện tại các bạn không khám được bệnh nhân này, nên hẹn các bạn một cái ngày gần nhất các bạn come back in the hospital and I will show for you hair examination. First now, vấn đề hiện tại thì vấn đề thứ hai đó là về đọc CT scan. Thì sau đây mình sẽ, như lời hứa thì mình sẽ trình bày cho các bạn bằng đọc CT scan và những cái vấn đề cơ bản nhất để các bạn lưu ý khi mà trình bày ha, cũng như là biết cách đọc. Bởi vì trên phim thì các bạn bỏ sót triệu chứng, thành ra như vậy là nó không hay. Bởi vì hiện tại thì cái vấn đề của các bạn đối với một cái TBI á, thì các bạn phải biết đọc được CT scan. Và vấn đề nữa đối với 4 thì bắt buộc các bạn phải nhớ cho mình, đó là mình chuẩn đoán ra rồi bệnh nhân sẽ làm gì, chưa, chứ không phải chuẩn đoán ra rồi các bạn để đó rồi bệnh nhân sẽ tử vong theo thời gian, không được. Thì cái vấn đề của mình muốn đó là gì, các bạn phải chuẩn đoán cho đúng, cộng với các bạn đưa ra những cái tiêu chuẩn với bệnh nhân như thế này thì mình nên điều trị như thế nào, điều trị bảo tồn, conservation hay là treatment with the operation for the patient, hoặc là điều trị bảo tồn hoặc là mổ xẻ cho bệnh nhân. Chứ các bạn đưa vấn đề ra cuối cùng các bạn không làm gì thì thôi đừng đưa vấn đề nữa, hiểu mình chưa? Mình đưa vấn đề để mình giải quyết vấn đề, chứ không phải là mình đưa vấn đề để người khác giải quyết cho mình ha. Cũng như các bạn sau này cũng vậy, nếu một bạn hoặc là một người thân nào đó của các bạn gửi cho các bạn một cái hình và hỏi như vậy có mổ hay không, thì ra các bạn phải biết hình đó là cái gì đã, sau đó rồi cái hình đó với tiêu chuẩn như thế này mình học này thì có mổ hay không, hiểu ý mình chưa? Chứ không phải bạn đưa ra vấn đề rồi để thầy cô giải quyết cho các bạn làm được ha. Rồi sau đó rồi vấn đề của các bạn đó là các bạn phải tự đi giải quyết vấn đề đó nữa. Thì đối với bác sĩ Y4 thì mình chỉ ngang mức là với cái chuẩn đoán như thế này các bạn sẽ giải quyết gì cho bệnh nhân ha. Rồi bây giờ thì nằm ở giai đoạn giữa, tức là các bạn chuẩn đoán về lâm sàng. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cận lâm sàng, về cách đọc CT scan ha.
Can you see my screen? Yeah. Yes, yes. Okay. And now I want to show for you the HCT scan or interpretations make easy. So why make easy? You follow me and read some the my slide. Is the HCT scan you remember from me? The first is the whole field units, and the second, the sentence, very easy. Plus can be very bad. Why you remember for me the plus can be very bad. So the next slide. In the whole field units, measurement techniques are taken in the whole field units. You remember from me air at the minus 1000 whole field and foam is the plus 1000 whole field, and water at 0 whole field, and gray and white to the 40 whole field. And you remember is the plus the 50 to 7 house field. You remember plus is the 50 to 70 house field. And different attenuations window. You remember from me 3 window. The first is brain window, bone window, and subdural window. And if had the problem in the bone, you use the bone window, and you can see the blacks into the parenchyma. So in the brain window, you can see the brain clearly. So hard to start. And in the first line, I want to remember for me the sentence. If the plus can be very bad. Plus is the B, C, B, B, B. What does it mean? B is mean plus, C system, B brain, B ventricle, and B bone. How to say? If the plus, it can be very bad. Plus, you remember for me 5 things or 5 types clues. The first is the EDS, is the epidural hemorrhage, subdural hemorrhage, intraparenchymal hemorrhage, intraventricular hemorrhage, and subarachnoid hemorrhage. It means you can see it the epidural hemorrhage, it's the left side, okay, left side. And epidural hemorrhage, máu tụ ngoài màng cứng. The subdural hemorrhage, you can see the sickle side. And you remember from me, subdural hemorrhage is acute, the subacute and chronic. Đối với máu tụ dưới màng cứng thì là máu tụ có hình dạng là hình liềm như cái bài trình bày của các bạn, và phân thành 3 loại. Thứ nhất là cấp tính, thứ hai bán cấp, và thứ ba là mãn tính. Chưa? During the time you diagnosis either acute or subacute and chronic. Dựa vào thời gian mà các bạn phân ra thành cấp tính, bán cấp và mãn tính. Như bệnh hồi nãy của các bạn đó là bán cấp, thì các bạn phải làm rõ tại sao các bạn chọn nó là bán cấp. Chưa? And the plus is the intraparenchymal hemorrhage. The left side you can see it intraparenchymal hemorrhage, and the right side is the ventricular hemorrhage. This means it's here. You can see intraventricular hemorrhage into the ventricle. So
and the subarachnoid hemorrhage is the hemorrhage inside the sushi or system or the syn vein, and your diagnosis is the subarachnoid hemorrhage. And you remember from me, the patient go to the hospital if the scapular hematoma outside the brain. Outside the brain, and you can see it is swelling outside in here. And C, what does mean C? C system. The system of CSF, cerebrospinal fluid, concentrates in the brain, and look for the system and abasement. And for key system, the first is the circummesencephaly. The second is the suprasellar. The third is the quadrigeminal, and the last thing you remember from ACBN. What does it mean? Is here you can see the C or system, and system in the suprasellar, in the syn vein, in the circummesencephaly, and around the pole. You can see A, B, C, D. What does it mean? A, you remember from the suprasellar system, quadrigeminal as peripontins and interpontins. And maybe you can see the symbiont system. And in here, where is here? Here you can see the red arrows in the circummesencephaly ring around the midbrain, and the right side you can see suprasellar is the star shape, is the circle of Willis, and maybe the patient go to the hospital and you can see the star shape. Maybe you diagnose the patient have problem in the aneurysm broken, and you must MRA or DSA for the patient. And he have problem in the quadrigeminal and W sharp. You can see it the W sharp is the gọi là cái gì cụ não sinh tư á, các bạn nhớ cái hình ảnh W sharp do máu tụ ở trong cụ não sinh tư ha. And this here is the syn vein, so syn vein between the frontal and temporal lobe. Đối với rãnh syn vein thì một cái gọi là rất là quan trọng khi mà các bạn mổ xẻ ha, nó là ranh giới giữa thùy trán và thùy thái dương. Thấy chưa? Nếu mà có máu tụ dưới màng cứng mà nó nằm ở trong đây thì các bạn nhớ cho mình chưa? And P of brain, you remember for me five things. The first is the symmetry. The second is gray and white differentiation. The third is the midline shape, and hypodensity and pneumocephalus. What does it mean? Is the symmetry, especially the patient is the elderly patient. So you can see it's here is the atrophy, and the symmetry is very clearly. Ở đây tức là cái hình ảnh xem thì có đối xứng không? Thấy chưa? Và các bạn thường thì những cái bệnh nhân mà bị teo não thì cái hình ảnh đây là hình ảnh của một bệnh nhân bị teo não ha. Và các bạn xem thử cái tính đối xứng của nhu mô não như thế nào. Chưa? The gray and white differentiation. Either left side you can see the normal brain, or the right side is problem. What does it mean? Loss of gray and white matter
differentiation and face suicide. Ở đây thì các bạn chú ý xem effacement tức là sự xóa, tức là sẽ có một cái ranh giới giữa chất xám và chất trắng, chưa? Ví dụ như hình ảnh ranh giới là rất là rõ, tuy nhiên đối với hình mé bên phải thì các bạn sẽ thấy mất cái ranh giới giữa chất xám và chất trắng. Hiện tượng này thường là do ischemia, tức là bị nhồi máu, thấy chưa? Thành ra là những cái trường hợp này các bạn phải lưu ý, đặc biệt những bệnh nhân lớn tuổi khi mà có vùng nhồi máu ha. And the midline shift, so you see, you can see in the slide the midline shift, and in the right side the patient have problem with the edema, so maybe midline shift and in the left side. Ở đây các bạn nhìn thấy này, hình ảnh bị đẩy lệch đường giữa và do một cái cục phù não rất là dữ ở bên phải, bên trái, chưa, và đẩy lệch nhu mô não về bên phải luôn. Thì những cái trường hợp này á, có thể một đó là những người bệnh nhân bị u, hai là những cái bệnh nhân bị TBI tức là máu tụ, chấn thương sọ não. Như trường hợp của các bạn gọi là K-reverse của các bạn á, thì máu tụ ở đây là hai bên, thành ra các bạn sẽ không thấy đường giữa bị dày lệch. Thành ra là ở trong những cái trường hợp bị máu tụ hai bên thì các bạn xem từ kích thước của nó như thế nào, chứ các bạn không thể đánh giá dựa trên cái sự lệch của đường giữa để có chỉ định mổ hay không, chưa? Vì vậy trong cái tiêu chuẩn về điều trị đối với máu tụ ngoài màng cứng với màng cứng thì một trong những cái tiêu chuẩn đó là đẩy lệch đường giữa, còn lại những tiêu chuẩn khác là về dày, rồi tiêu chuẩn khác nữa là về thể tích, thì bắt buộc các bạn phải nhớ những cái tiêu chuẩn đó để mà xem đối với bệnh nhân của các bạn có chỉ định phẫu thuật hay không, được chưa? And B is the hypodensity, and you remember from me a hypodensity, especially the patient ischemic stroke. And you remember for me Willis, the circle of Willis. So very hard, maybe difficult to you. First, I think you remember when you check or review the circle of Willis, and you remember for me the three arteries very important: the ACA, BCA, and MCA. What does this mean? Artery cerebral, arteries posterior cerebral artery and middle cerebral artery. Ở đây đối với cái vòng nổ Willis thì các bạn nhớ cho mình ba cái mạch chính thôi, đó là ở động mạch não trước, não giữa và não sau, được chưa? Tương ứng với cái hình ảnh cuối cùng của các bạn á, là vùng cấp máu cho các loại động mạch não trước, não giữa và não sau. Bởi vì cái này quan trọng giúp cho các bạn biết được vùng nhồi máu, đặc biệt đối với những bệnh nhân lớn tuổi ha, thì nó sẽ có những cái thrombosis hoặc là embosis, thì nó sẽ gây tắc những cái mạch nhỏ như vậy, và nó gây hiện tượng như hồi nãy mình có nói với các bạn đó, tức là effacement, tức là xóa ranh giới giữa chất xám và chất trắng. Muốn được như vậy thì các bạn biết cái vùng xóa nó là của động mạch nào chi phối ha. Muốn được như vậy nữa thì phải quay lại cái vấn đề là vòng nối Willis, thấy chưa? Nó là một cái sợi dây mà bắt buộc các bạn phải nhớ từ đầu đến đuôi, thì như vậy thì các bạn mới sau này mới có thể biết được vùng nào là vùng nhồi máu ha. And so maybe near future you can see the ischemic injury in the first line. First, maybe if you have problems in the patient, your perfusion status, pulsal status, and hemorrhage in the time, during the time. Ở đây thì tiếp cận với các bạn là một hình ảnh CT scan thôi, thì các bạn phải để ý những cái trường hợp bệnh nhân bị ví dụ xóa ranh giới giữa chất xám và chất trắng. Nếu các bạn nghi ngờ như vậy thì bắt đầu
đến thời gian sau thì các bạn sẽ đưa ra những cái hình ảnh CT nó rõ hơn, ví dụ như hình ảnh về tưới máu hoặc hình ảnh về máu tụ, trạng thái về mạch máu. Thì cái này sẽ là một cái chuyên ngành khác cho các bạn sau này muốn đi. Ví dụ như các bạn muốn đi về stroke chẳng hạn, thì đây là cái mảnh đất rất là màu mỡ, bởi vì chỉ cần nhìn cái hình ảnh CT các bạn có thể đoán biết được khả năng sau này của bệnh nhân có phải can thiệp để làm tái thông mạch máu hay không. Thì cái này là một mảng riêng, mình không nhắc đến trong bài này, nhưng mà các bạn biết được là cái việc các bạn phát hiện sớm và các bạn để ý những cái vấn đề nhỏ nhỏ thì nó sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều trong tương lai ha. With the hyperdensity, and you remember for me the word is the magic doctor. Why magic doctor? MAGICDR. What does it mean? Is the metastasis after glioblastoma multiforme infarct and contusion, demyelinating disease and radiation necrosis. Nếu các bạn thấy một cái hình ảnh gọi là tăng tín hiệu lên thì các bạn phải nhớ cho mình cái chữ này để các bạn tránh bỏ sót bệnh nhân, cũng như là các bạn phải khảo sát thêm xem từ bệnh nhân có tiền sử bị bệnh gì đó trước không. Thấy chưa? Thì như vậy các chữ cái này rất là nhanh cho các bạn để các bạn nhớ và ghi nhớ nó khi mà các bạn gặp một tình huống tương tự khi mà đọc phim ha. Sau đó các bạn sẽ loại trừ dần những nguyên nhân để tìm ra nguyên nhân đúng nhất. And hypo and hypertension during the time. Ở đây thì các bạn chú ý là hình ảnh giảm tín hiệu và giảm tỷ trọng và tăng tỷ trọng ha, cũng như đồng tỷ trọng dựa trên thời gian. If the pneumocephalus is broken in the skull or maybe in the sinus. Ở đây là hình ảnh khí ở trong sọ do vỡ xương sọ hoặc là vỡ những cái xoang. Thì nếu mà các bạn gặp hình ảnh này thì có nghĩa là các bạn đã có một trường hợp bệnh nhân có nguy cơ nhiễm trùng cao, bởi vì nó thông với môi trường bên ngoài. Hoặc là nếu mà không phải là vỡ nền sọ mà là vỡ các xoang thì cũng nguy cơ nhiễm trùng rất là cao, bởi vì xoang rất là mỏng. Hiểu ý mình chưa? Vì vậy nên có hình ảnh khí trong sọ thì các bạn cần phải lưu ý ha. Either V, what does it mean? V, ventricle, and ventricle is the CSF produces in the lateral ventricle into the third ventricle, aqueducts, opsin vein in foreventricle, and foramus obliquus and mezzanine into the spinal cord. Ở đây ventricle tức là não thất, và các bạn nhớ cho mình cái hình cái não thất lưu thông của các bạn đó là dịch não thủy á, nó sẽ đi vào trong cái não thất, và các bạn hình dung hệ thống não thất giống như cái đường ống nước trong nhà của các bạn vậy đó. Thành ra là các bạn phải lưu ý. Muốn được như vậy thì các bạn phải nhớ vị trí của nó ha. The ventricle in the left side you can see the ventricle system. Ở đây là hệ thống não thất, cũng có như mình đã nói ở slide trước, cũng có não thất bên, sau đó nó sẽ đổ vào não thất 3 qua mông rô, sau đó nó sẽ đổ vào não thất 4 qua cái cống não, sau đó nó sẽ đổ vào tủy qua cái mezzanine và lucas. Thì các bạn phải nhớ được cái hình ảnh này để làm gì? Tí nữa sẽ có cái hình ảnh mà giảm não thất thì các bạn biết nó tắc ở đâu. Giống như các bạn hình dung giống như cái nhà của các bạn vậy đó. Nếu mà các cửa của hay là cái ống nước của các bạn sẽ thấy nếu mà nó bị tắc ở đâu thì phần phía trước của nó sẽ bị giãn ra rất là lớn và nguy cơ vỡ rất là cao. Và trên cơ thể của mình nó gọi là hiện tượng hydrocephalus, tức là dạng não thất ra, hay con nít các bạn còn gọi là não uống thủy. Thì nguyên nhân của nó là do tắc những cái đường nhỏ nhỏ đi qua các hệ thống não thất lớn. Hiểu với mình chưa? Vì vậy nên khi mà đi lâm sàng các bạn chú ý đó là hiện tượng mà giảm não thất của bệnh nhân. Trên hình ảnh CT scan thì các bạn cũng có thể đọc được ha. Và như vậy trên hình ảnh mà toàn thể tức là ventricle system
thì các bạn thấy được cái hình ảnh như vậy. Còn đa số thì các bạn sẽ dựa trên hình ảnh ASEAN hoặc là Sagittal như hình right side. Hình ảnh bên phải thì các bạn chú ý cho mình một số mốc giải phẫu quan trọng, được chưa? Is this like the hydrocephalus? Các bạn học thuộc từ đây luôn nhé, bởi vì đi lâm sàng các bạn rất là hay gặp luôn. Và hình ảnh đây gọi là dạng não thấp, hay đối con nít thì các bạn nhớ là hình ảnh não ống thủy, được chưa? Và nếu mà các bạn có cơ hội chắc đi 6 đi, thì mình sẽ làm cho các bạn một chuyên đề về cái phần này. Nó rất là hay. The hydrocephalus is some slide you can see is the sign of loss. Is the first maybe the hyperdense vessel. So P, the last letter is the P of phone. Phone you remember from me 14. The first is the soft tissue swelling. In the second, look for blood in the sinus of mastoid air cell. And the third thing you remember for me, look for the widened suture. And the last thing, look for fracture. Đối với xương thì các bạn chú ý này, thứ nhất là nhu mô ở bên ngoài của cái xương đó, giống như hồi nãy có hiện tượng là scalpel hematoma, được chưa? Thứ hai là các bạn coi thử tìm xem thử có máu ở trong các xoang hay không, vì máu trong các xoang có nghĩa là đã có cái sự vỡ của các xoang và dẫn đến có máu ở trong đó. Trường nữa đó là các bạn xem thử có bị giãn các khớp sọ hay không, thấy chưa? Trong những cái trường hợp mà đầu to của con nít á, chưa, thì các bạn sẽ thấy hình ảnh các khớp sọ nó giãn ra rất là bự, là xương ha. Và cuối cùng đó là các bạn coi thử có bị gãy không. Các bạn lưu ý cho mình này, hai cái này rất là dễ bị nhầm. Một cái là bị giãn ở vị trí khớp sọ, và một cái bị gãy, bị nứt, bị vỡ do chấn thương, thấy chưa? Nhiều bạn bị nhầm. Vì vậy nên khi mà các bạn nhìn thấy hình ảnh fracture, các bạn coi thử fracture đó có phải là ở chỗ khớp sọ hay không. Ví dụ như khớp giữa trán với lại thái dương chẳng hạn, có một cái, hoặc là đỉnh chẩm chẳng hạn, thì nếu muốn để xác định xem đó là vỡ hay là đó là cái khớp sọ thì các bạn phải so sánh với phần bên cạnh. Hiểu ý mình không? Tức là khi các bạn dùng mặt phẳng ASEAN chẳng hạn thì các bạn coi bên phải, xong cái bên phải cũng là cái hình ảnh như vậy, thì đó là cái khớp sọ chứ không phải bị vỡ. Hiểu ý mình chưa? Còn nếu mà bên trái mà bị, mà bên phải các bạn thấy không có cái gì hết, tức là cũng phải là nằm ở khớp sọ, thì các bạn nghĩ đây là một cái fracture ha. Vì vậy nên cái tính đối xứng khi mà các đọc phim là rất quan trọng, và coi thử cái vị trí đó có phải là vị trí giải phẫu hay không nữa, chứ đừng đọc là bệnh nhân bị gãy khớp sọ thì nó cũng hơi gọi là hơi chủ quan của các bạn, thấy chưa? Thành ra là các bạn phải lưu ý tính đối xứng của hai bên. Is here the skull fracture. If you can see in the bone fracture, skull fracture, you remember for me the bone went down. Chưa? Các bạn hồi nãy mình có nói với các bạn là có hai cửa sổ chính mà các bạn cần phải đọc. Thì đối với nếu mà gãy xương hoặc là lún xương á, thì các bạn nên coi về cửa sổ xương, chưa? Như cái hình bên phải là cửa sổ xương, còn hình bên trái là cửa sổ mô ha. It's a prone. So you remember for me, it's the sphenoid sinus, ethmoid sinus, and petrous fracture, and some the anatomy the sinus. Ở đây thì các bạn chú ý cho mình đó là như hồi nãy mình nói, đó là máu ở trong các xoang thì có nghĩa là nó đã vỡ xoang rồi, thì có máu ở trong đó, thấy chưa? Ví dụ như slide đầu tiên, hình đầu tiên thì các bạn thấy này, đây là một cái xoang gọi là xoang bướm, thấy chưa? Và hình ảnh máu ở trong xoang bướm, chưa? Và tiếp tục đó là xoang sàn, thì các bạn sẽ thấy hình ảnh máu ở trong xoang sàn.
Tiếp tục đó là hình ảnh vỡ xương đá, thấy chưa? Thì các bạn thấy cái mũi tên vô đó là xương đá nó đã bị vỡ ha. Và đây là một số cái là mốc giải phẫu các bạn cần phải lưu ý khi mà đọc về xoang. Số 1 đó là cái ổ mắt đó chưa. Số 2 tức là xoang mũi. Số 3 tức là xoang sàn chưa. Số 4 tức là xoang đúng rồi, số 3 là xoang sàn, số 4 là xoang bướm và số 5 là clivus tức là bản dốc. Thấy chưa? Thì đó là những cái hình ảnh các bạn cần lưu ý nếu mà có hình ảnh vỡ xương. Và máu ở trong đó thì các bạn sẽ thấy cái hình ảnh máu trong các xoang. Thì các bạn khi mà đọc thì các bạn chú ý, mấy thầy hay đọc là vỡ xoang thì các bạn thường thì các bạn sẽ không thấy cái đường vỡ nó đâu, nhưng mà các bạn sẽ thấy máu ở trong xoang thì người ta đang nghi ngờ là có vỡ trong đó. Hình dung ra được vấn đề chưa? If you remember from me the hypo or isoden, during the time either from 1 to 2 weeks, and hyper is bright white, and iso is either from the 1 or 2 weeks, and hypoden up to 2 weeks. So you remember for me the times. So I want to review for you some information in the CT scan or the head CT scan. The first, you remember for me the whole field units. The second thing you remember for me the sentence plus can be very bad. Plus or P. C or system. P or the brain. P or ventricle, and P the letter is the bone. And the plus you remember for me five tip. The first epidural hemorrhage, subdural hemorrhage, intraparenchymal hemorrhage, intraventricular hemorrhage, and subarenal hemorrhage. Okay, and the C of system, the V of brain, V of ventricle, and V of bone. Ở đây thì các bạn lưu ý cho mình đối với họ đọc một cái CT scan, điều quan trọng nhất đó là các bạn đọc theo thứ tự như vậy. Thì để gì? Để tránh bỏ sót ha. Chẳng làm gì hết, bởi vì khi mà các bạn tiếp cận với một cái emergency case thì các bạn rất là gọi là rất là lo lắng và dẫn đến các bạn quên từ đầu đến đuôi luôn. Thành ra cứ đọc theo thứ tự cho mình chưa. Và câu đơn giản nhất đó là máu có thể rất là tệ hại, và các bạn phân tích dựa trên những từ cái đó. Ví dụ như P từ đầu tiên đó là plus, thì các bạn nhớ cho mình 5 cái loại plus như cái hình ảnh chiếu lại cho mình đó, chưa? Và có hình ảnh rất là đặc trưng, ví dụ ngoài màng cứng thì máu là hình lồi, hai mặt lồi, dưới màng cứng thì hình liềm, rồi trong não thức và xuống dưới nhện, được chưa? Tiếp tục đối với hệ thống bệ não system đó thì các bạn chú ý là bệ quanh thân não, bệ trên yên, rồi quanh cuộn não sinh tư hoặc là rãnh sinh đen. Đối với B là brain tức là nhu mô não thì các bạn nhớ cho mình thứ nhất là hypo, hyper, chưa, tăng và giảm. Đối với hypo thì các bạn chú ý cái vùng phân bố của mạch máu, đặc biệt là hệ thống Willis, thấy chưa? Nếu mà được thì các bạn nào mà yêu thích về ngoại thần kinh thì đọc thêm cái phần nữa, hoặc là các bạn vẽ hình ra và tô màu nó lên dán vào các học tập của mình đó, thấy chưa? Để chi? Vì cái nó rất là dễ quên, mà muốn để mà các bạn không quên thì các bạn cứ dán mắt vô nó hàng ngày thì các bạn sẽ nhớ thôi, thấy chưa? Vì cái việc gì mà các bạn lặp đi lặp lại, cứ ngày nào cũng lặp đi lặp lại thì chắc chắn nó sẽ in vô não của các bạn, chưa? Rồi tiếp tục đó là hyper thì các bạn nhớ cho mình cái hình ảnh của cái magic doctor, chưa? Gồm có metastasis, rồi có cái GPM, rồi có một cái radiation erosis vân vân, thấy chưa? Tiếp tục đó là chữ V thì ventricle thì các bạn chú ý cho hệ thống não thức thì gồm có não thức tư, não thức ba, não thức bên, não thức tư, não thức ba, rồi xuống
xuống tủy sống. Thì như vậy thì các bạn biết là nếu mà nó tắc ở đâu thì nó phình ra chỗ kia, chỗ khác, thì sẽ dẫn đến các bạn biết được vị trí tắc. Tuy nhiên đối với hydrocephalus thì nó sẽ gồm có nhiều loại, chứ không phải là mỗi là hydrocephalus mà obstructive, tức là tắc nghẽn. Thì cái này sau này nếu mà có điều kiện thì các bạn sẽ đi với mình và sẽ có một số chuyên đề liên quan nếu bạn nào ưa thích. Và từ B cuối cùng là bone, là xương. Thì các bạn chú ý là cái hình ảnh gãy xương nó khác với lại cái hình ảnh mà giãn khớp sọ chưa. Và thứ hai nữa, đối với gãy xương trong các xoang thì các bạn coi thử có máu ở trong các xoang đó và coi xoang đó là xoang gì và nghi ngờ gãy cái xương gì. Đó là cái bài của mình về CT scan. Do you have question for me in CT scan interpreters? Rồi, các bạn có thắc mắc gì không? Của lớp răng đông dữ ta? 77 người luôn hả? Lớp trưởng đó rồi, bạn gì đó? Bạn Quân à? Bạn gì đó? Yes, I am. Nguồn. Yeah. Do you have a question? Do you understand what to say? So maybe my slide is test CT scan. You can share or download in my department, either Euro survey. Maybe later you can download in my slide, and a lot of slide I make the PowerPoint for medical students. So maybe you come back in the hospital, maybe you share or download. So if you don't have a question, I stop in here and maybe I check and have examination by my question. So thank you very much for your presentation, and thank you very much, Nhân. You very good in the speaking the discuss presentation, and thank you very much everybody here. And I hope the COVID-19 pandemic will go away soon and come back. Welcoming the medical student, come back in the hospital and university. So thank you very much and see you later. Thank you very much. Yeah. Thank you.